48. Tắm sông để hiểu về nhiệt độ và về việc toát mồ hôi. Take a herbal steam bath to understand temperature and sweating. Tắm sông. Take a herbal steam bath. Thảo dược. Herbs. Nhiệt độ. Temperature. Mồ hôi. Sweat. Đổ mồ hôi cũng là sweat. Lều sông hơi. The steam bath tent. Khói. Smoke. Hơi nước, steam. Nhiệt độ cơ thể tăng. The body temperature increases. Nhiệt độ cơ thể giảm. The body temperature decreases. Khăn tắm, the bath towel, hoặc có thể dùng the beach towel. Quấn khăn tắm quanh người. Wrap the bath towel around your body.